American Alligator, tức cá sấu mỏng ngắn Mỹ, là loài đã được bảo tồn thành công. Từng có nguy cơ tuyệt chủng nhưng giờ đây chúng đã khôi phục lại một cách đáng kể. Nhờ vào các biện pháp bảo tồn của các tiểu bang cũng như liên bang, bảo tồn môi trường sống và sự suy giảm nhu cầu đối với các sản phẩm liên quan đến cá sấu cũng góp phần khôi phục một quần thể hoang dã với hơn 1 triệu con cá sấu mỏng ngắn Mỹ. Những loài bò sát khổng lồ này tuy rằng khá phổ biến nhưng chúng cũng sở hữu rất nhiều điều thú vị. Chúng ta cùng tìm hiểu những điều kỳ lạ về loài cá sấu mỏng ngắn Mỹ này nhé. Trước khi bắt đầu, các bạn đừng quên bấm đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ các clip động vật mới nhất từ kênh. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ là loài bò sát lớn nhất ở Bắc Mỹ. Ở những con đực trưởng thành, hầu hết chúng phát triển chiều dài tối đa khoảng 3,4 m và nặng ít hơn 360 kg. Trong khi ở con cái, kích thước trưởng thành thường vào khoảng 2,6 m với trọng lượng cơ thể ít hơn 91 kg. Xét theo kích thước trung bình, nó là loài lớn thứ hai trong họ Alligatoridae, chỉ sau cá sấu Cayman đen. Những con cá sấu mỏng tún đực rất lớn và già có thể đạt chiều dài lên tới 4,6 m và nặng tới 453 kg hoặc thậm chí hơn. Các bạn hoàn toàn không muốn gặp phải rắc rối với một con cá sấu mỏng ngắn Mỹ đâu phải không? Đây là điều chắc chắn rồi. Với một khoảng cách đủ an toàn để cá sấu nhận thấy các bạn không phải là mối đe dọa đối với gia đình hoặc tổ của chúng, thì chúng giống như là một thắng cảnh đẹp để ngắm nhìn. Những con cá sấu này sẽ bơi quanh mặt nước như thể chúng là chủ nhân của vùng nước đó, bởi vì thứ các bạn đang đối mặt là một sinh vật nặng đến 360 kg cơ mà. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ có thể thay răng liên tục. Chúng sẽ có từ 74 đến 80 chiếc răng ở hàm vào bất kỳ thời điểm nào, và khi răng bị mòn hoặc rụng đi thì những chiếc răng đó sẽ được thay thế bằng chiếc khác. Một con mỏng ngắn Mỹ có thể thay hơn 2.000 chiếc răng trong suốt cuộc đời của nó. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ có thể dùng công cụ để săn mồi. Người ta quan sát thấy loài cá sấu này dựng những cái bẫy để săn chim. Chúng sẽ giữ cho những khúc cây hoặc cành cây thăng bằng trên đầu để thu hút các loài chim đang tìm kiếm vật liệu làm tổ. Wow, rất là tinh quái phải không nào? Cá sấu mỏng ngắn Mỹ có hai kiểu di chuyển. Ngoài khả năng bơi trong nước, loài cá sấu này có thể đi, chạy và bò trên cạn. Chúng có thể di chuyển cao hoặc di chuyển thấp. Khi di chuyển thấp, chúng sẽ nằm chườm trên mặt đất. Trong khi di chuyển cao thì chúng sẽ nhấc bụng lên khỏi mặt đất. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ là những kỹ sư của hệ sinh thái. Loài cá sấu này đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái của đất ngập nước bằng cách tạo ra những ao nhỏ thường được gọi là hố cá sấu. Những chiếc hố này giúp trữ nước trong mùa khô và cung cấp môi trường sống cho các loài động vật khác. Là sinh vật săn mồi đỉnh cao, nhưng cá sấu mỏng ngắn Mỹ cũng sẽ ăn các loại trái cây. Gần đây có báo cáo cho rằng cá sấu mỏng ngắn Mỹ cũng ăn các loại trái cây như nho dại, quả cơm cháy và những quả thuộc họ cam quýt trực tiếp trên cây. Không rõ có phải là để cho đỡ hôi miệng không? Chúng còn có thể giúp phân tán hạt của những loại trái cây này ra khắp môi trường sống của mình. Cá sấu cái là những bà mẹ tận tụy. Cá sấu cái xây tổ bằng thảm thực vật, khúc cây, lá cây và những vũng bùn ở gần vùng nước. Khi thảm thực vật phân hủy thì nơi đó sẽ nóng lên và giúp giữ ấm cho trứng. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ cái sẽ ở gần tổ trong suốt 65 ngày ấp trứng, bảo vệ trứng khỏi những sinh vật khác. Khi trứng chuẩn bị nở, cá sấu con phát ra những tiếng kêu chói tai từ bên trong trứng. Điều này làm dấu hiệu để mẹ của chúng bắt đầu đào những đứa con ra khỏi tổ và đặt trong hàm để mang xuống nước. Giới tính của cá sấu được xác định bởi nhiệt độ. Nhiệt độ để trứng phát triển sẽ quyết định giới tính của chúng. Trứng tiếp xúc với nhiệt độ trên 34 độ C sẽ trở thành con đực, trong khi những quả ở nhiệt độ 30 độ C sẽ trở thành con cái. Nhiệt độ trung gian sẽ sinh ra cá sấu BD. Đùa thôi các bạn, nhiệt độ trung gian sẽ sinh ra cả hai giới. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ là một trong số những loài bò sát có thanh âm hay nhất. Loài cá sấu này có nhiều tiếng kêu khác nhau để chúng xác định lãnh thổ, cảnh báo nguy hiểm, đe dọa đối thủ cạnh tranh và tìm bạn tình. Mặc dù chúng không có dây thanh quản, nhưng chúng vẫn có thể kêu với âm lượng lớn bằng cách hút không khí vào phổi và thả ra những tiếng gầm gừ ngắt quãng. Ngoài tiếng rống ra, cá sấu mỏng ngắn Mỹ có thể gầm gừ, rít lên và tạo ra âm thanh giống như những tiếng ho. Cách tán tỉnh bạn tình của loài cá sấu mỏng ngắn Mỹ rất phức tạp. Vào mùa xuân, thời gian đầu của mùa sinh sản, con đực sẽ rống lên để thu hút sự chú ý của con cái. Tiếng rống có thể hạ âm xuống làm cho bề mặt nước quanh con đực gợn sóng và nhấp nhô.
Một số hình thức tán tỉnh khác bao gồm đập mạnh xuống mặt nước, xoa mõm vào lưng hoặc thổi bong bóng nước. Về ngoại hình, cá sấu mỏng ngắn Mỹ có thân hình to lớn giống với cơ thể của loài thằn lằn với 4 chân ngắn và đuôi dài chắc khỏe. Da của loài cá sấu này thô và có vảy. Cá sấu trẻ có màu đen với các đốm và sọc màu vàng sáng. Con trưởng thành mang một màu sẫm đồng nhất. Cá sấu mỏng ngắn alligator và cá sấu thực sự crocodile ở Mỹ có ngoại hình tương tự nhau, nhưng vẫn thể hiện một số điểm khác biệt. Cá sấu mỏng ngắn có màu sẫm với chiếc mõm tròn, rộng và thường được tìm thấy ở vùng nước ngọt. Còn cá sấu thực sự thì có màu xanh xám và thích môi trường sống ven biển, nước lợ và nước mặn. Chúng có một cái mõm hình tam giác, thuôn và hẹp. Ngoài ra, chiếc răng thứ tư ở hai bên của hàm dưới của cá sấu mỏng ngắn Mỹ nằm gọn vào một hốc bên trong hàm trên để những chiếc răng này được giấu đi khi miệng khép lại. Ở cá sấu thực sự, chiếc răng đó sẽ luôn lộ ra ngoài. Tên của cá sấu mỏng ngắn Mỹ có nguồn gốc từ tiếng Tây Ban Nha, gọi là El Lagarto, với nghĩa là thằn lằn. Đây là cách mà các nhà thám hiểm Tây Ban Nha dùng để gọi những sinh vật này. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ là một trong hai loài cá sấu mỏng ngắn. Loài còn lại là cá sấu dương tử, tức cá sấu mỏng ngắn Trung Quốc. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ trở thành loài bò sát chính thức của bang Florida vào năm 1987. Loài cá sấu này cũng là linh vật của trường đại học Florida tại Gainesville. Việc giao tiếp trong môi trường nước thường rất khó khăn, nhưng nhiều loài thuộc bộ cá sấu, bao gồm cả cá sấu mỏng ngắn Mỹ, khá thành thạo trong việc này. Hầu hết chúng sẽ vỗ mạnh đầu hoặc hàm ở bên trên hoặc phía dưới mặt nước. Những con cá sấu này thực hiện việc đó bằng cách ngoi đầu lên khỏi mặt nước, sau đó đập mạnh xuống nước. Về cách vỗ mạnh hàm thì khi loài bò sát này mở hàm như đang chuẩn bị ngoạm con mồi trên bề mặt nước và sau đó nhanh chóng khép hàm lại. Điều này tạo ra một tiếng vang lớn và làm nước bắn tung tóe. Không giống như các loài bò sát khác, cá sấu mỏng ngắn Mỹ cái sẽ bảo vệ con của chúng tối đa trong vòng 2 năm sau khi nở. 2 năm đầu tiên là giai đoạn quan trọng nhất trong cuộc đời của một con cá sấu, bởi hơn 80% khả năng chúng sẽ trở thành con mồi của chim lội nước, gấu mèo, linh miêu, rái cá, rắn, cá vượt lớn và thậm chí là cả cá sấu lớn hơn. Khi cá sấu con dài hơn 1,2 mét, chúng có cuộc sống tương đối an toàn, có thể tránh được những kẻ săn mồi, nhưng vẫn dễ dàng bị ăn thịt bởi đồng loại của nó. Tuổi thọ trung bình. Mỏng ngắn có thể sống trong môi trường hoang dã 30 đến 35 năm và trong điều kiện nuôi nhốt thì chúng có thể sống đến 50 năm hoặc lâu hơn. Về chế độ ăn, cá sấu mỏng ngắn Mỹ là loài động vật ăn thịt. Chúng ăn cá, các loài động vật không xương sống, ếch, chim và cả động vật có vú. Cá sấu mỏng tủn sử dụng những chiếc răng sắc nhọn của chúng để bắt con mồi và bộ hàm chắc khỏe của nó đủ mạnh để làm nứt cả mai rùa. Cá sấu mỏng tủn Mỹ săn mồi chủ yếu vào ban đêm. Nếu bắt được con mồi to lớn, chúng sẽ kéo con mồi xuống nước và nhấn chìm, sau đó sẽ xé xác. Ngoài ra, cá sấu mỏng ngắn Mỹ có một khoảng không ở cổ họng được gọi là thanh môn, giúp chúng bắt được con mồi khi chìm hoàn toàn trong nước. Về hành vi, là một loài bò sát máu lạnh, cá sấu mỏng ngắn Mỹ phải trải qua kỳ ngủ đông khi thời tiết trở nên lạnh giá. Người ta cho biết loài cá sấu này sẽ đào những cái hang dài 20 mét để bảo vệ bản thân khỏi cái nóng cũng như cái lạnh khắc nghiệt của thời tiết. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ là những kẻ săn mồi cơ hội và cũng là một kẻ háu đói. Chúng sẽ ăn bất cứ thứ gì, kể cả xác động vật, vật nuôi và trong một số trường hợp hiếm hoi chúng cũng ăn thịt người. Về môi trường sống, mỏng tủn sống ở những vùng đầm lầy, sông suối, ao hồ. Con cái và con non đôi khi sẽ sống ở các vùng đất ngập nước theo mùa, chẳng hạn như vịnh Carolina. Mặc dù loài cá sấu này chủ yếu là động vật sống ở nước ngọt, nhưng chúng cũng sẽ mạo hiểm sống ở vùng nước mặn. Tại khu vực sông Savannah, có nhiều cá sấu mỏng ngắn Mỹ sinh sống ở đây. Ngoài ra còn ở đầm lầy, các nhánh sông hoặc hồ Elk Lake, Paw Pond và những hồ nước khác nằm trong khu vực. Về các mối đe dọa, mối đe dọa chính mà loài cá sấu mỏng ngắn Mỹ phải đối mặt là sự tàn phá và sự suy thoái môi trường sống ở vùng đất ngập nước. Việc phá hủy các vùng đất ngập nước thường xuyên xảy ra cùng với sự phát triển của con người. Về lực cắn, cá sấu mỏng ngắn Mỹ trưởng thành là một trong các loài có lực cắn mạnh nhất khi đo trong phòng thí nghiệm. Lực cắn của nó lên đến 13.172 Newton. Một nghiên cứu về cá sấu mỏng ngắn Mỹ ở miền Trung Bắc Florida cho thấy những con đực chỉ thích những hồ nước thoáng vào mùa xuân, trong khi những con cái thì thích dùng cả những khu vực có đầm lầy và những hồ nước thoáng. Vào mùa hè, con đực vẫn thích những hồ nước thoáng, trong khi con cái chỉ ở trong các đầm lầy để xây tổ và đẻ trứng.
Cả con đực và con cái đều có thể sống trong hang bên dưới bờ sông hoặc các bụi cây vào mùa đông. Khả năng chịu lạnh. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ tức American Alligator ít chịu ảnh hưởng bởi thời tiết lạnh hơn loài cá sấu Trung Mỹ tức American Crocodile. Không giống với cá sấu Trung Mỹ, cá sấu mỏng ngắn có thể ngay lập tức chống chọi với giá lạnh và đắm chìm trong nước với nhiệt độ từ 7 độ C trở xuống. Mỏng ngắn có thể tồn tại trong nhiệt độ như thế một thời gian mà không có bất kỳ dấu hiệu bị tổn thương. Khả năng thích nghi với thời tiết lạnh giá thế này được xem là lý do để giải thích vì sao cá sấu mỏng tủn phân bố rộng rãi hơn ở phía Bắc so với cá sấu Trung Mỹ. Trên thực tế, người ta tìm thấy mỏng tủn ở xa đường xích đạo và được trang bị nhiều thứ hơn, giúp chúng có khả năng chịu được môi trường lạnh giá hơn những loài cá sấu khác. Khi nước bắt đầu đóng băng, cá sấu mỏng ngắn Mỹ đi vào giai đoạn ngủ đông. Chúng sẽ đưa mõm lên trên bề mặt băng, giúp chúng có thể thở. Khả năng góp phần phục hồi môi trường. Cá sấu mỏng ngắn Mỹ rất nhạy cảm với những thay đổi về thủy văn, độ mặn và năng suất trong hệ sinh thái mà chúng sinh sống. Tất cả đều là những yếu tố sẽ thay đổi khi phục hồi lại vùng Everglades. Mõm ngắn cũng có thể kiểm soát lượng động thực vật lâu dài trong các vùng đất ngập nước bằng cách làm giảm số lượng các loài động vật có vú nhỏ, đặc biệt là loài chuột hải ly vì chúng có thể tàn phá thảm thực vật ở đầm lầy. Cá sấu mỏng ngắn chủ yếu thường phơi nắng trên bờ, nhưng cũng có thể leo lên và nằm trên các cành cây để tắm nắng nếu như nơi đó không có bờ. Chúng ta thường khó nhìn thấy được điều này vì khi bị quấy rầy, chúng sẽ nhanh chóng lùi xuống nước bằng cách nhảy khỏi vị trí chúng đang nằm. Những động vật lớn khác đôi khi có thể bị mõm ngắn ăn thịt, thậm chí cả hươu lớn hoặc lợn rừng hoang dã, nhưng chúng không nằm trong chế độ ăn chủ yếu của cá sấu mỏng ngắn Mỹ. Thỉnh thoảng thì mõm tủn mới săn các loài động vật có vú lớn, chẳng hạn như loài hươu. Những việc này chỉ xảy ra khi lượng cá và những con mồi nhỏ giảm xuống. Video của mình hôm nay đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.